Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với chuyên mục hướng dẫn chi tiết nhân vật của Reverse 1999. Ở phiên bản kỷ niệm này, ngoài Junazi và Gaten, Blue Box còn mang đến cho chúng ta một nhân vật 5 sao mới, đó chính là Jenice. Và trong số ngày hôm nay, hãy cùng mình phân tích về nhân vật hiện đang được đánh giá rất cao ở vị trí hỗ trợ này. Vậy, cô nàng đến từ xứ Bạch Dương, Jenice sẽ đem lại những điều gì đặc biệt? Hãy cùng mình tìm hiểu ngay sau đây. Intro nào! Về định hướng nhân vật, Jenice được thiết kế là một nhân vật hỗ trợ bảo kê, hồi phục cho đội hình, gây sát thương mental damage và mang thuộc tính Star. Điểm đặc trưng của Jenice đến từ kỹ năng hồi phục mạnh mẽ cùng khả năng cung cấp lớp khiên bảo hộ qua Ultimate, chống lại những hiệu ứng xấu từ kẻ địch. Bên cạnh đó, hiệu ứng Flow đến từ bộ kỹ năng tạo nên lối vận hành khá độc đáo và cần một số lưu ý để tối ưu. Vậy nên, hãy cùng mình tìm hiểu ngay bộ kỹ năng để có thể hiểu rõ hơn về cách hoạt động của Jenice trong chiến đấu. Đầu tiên, với kỹ năng Action Tanker, Jenice tấn công một mục tiêu chỉ định, gây một lượng khá sát thương mental damage cho mục tiêu đó. Đồng thời, khi lên thẻ cấp 2 sao hay 3 sao, thẻ tấn công sẽ chuyển sang dạng debuff, gây thêm hiệu ứng giảm sát thương nhận phải từ mục tiêu địch. Mặc dù có lượng scale ở mức khá tốt, nhưng lượng sát thương từ kỹ năng này lại không quá cao, bởi đặc trưng nhân vật đã được định hướng cho lối chơi hỗ trợ. Jenice không hề có lượng base attack đủ tốt để có thể đóng góp sát thương cho đội hình. Do vậy, ta không cần để ý tới lượng sát thương không quá đáng kể từ kỹ năng này, mà thứ ta cần để ý tới chính là hiệu quả giảm sát thương gây ra từ kẻ địch. Tuy hiệu ứng chỉ xuất hiện ở mốc thẻ 2 sao và 3 sao, nhưng lại rất hữu hiệu trong vai trò bảo kê trong đội hình, đóng vai trò như một lực khiên trước những đòn tấn công của kẻ địch. Do là kỹ năng đơn mục tiêu, nên hiệu ứng giảm sát thương thể hiện giá trị lớn nhất khi gặp những boss có đòn đánh mạnh. Từ đó, lượng giảm sát thương cho đội hình sẽ trở nên hiệu quả hơn. Vì vậy, Action Tanker chỉ nên được sử dụng khi bạn có thẻ 2 sao trở lên, mới có thể phát huy giá trị tối đa của kỹ năng này. Với thẻ kỹ năng thứ hai, Words of Water, Jenice hồi phục lại một lượng lớn HP cho đồng minh chỉ định. Đồng thời, đồng minh còn nhận được một stack Stardiness giúp giảm lượng sát thương nhận phải trên mỗi đòn đánh. Bên cạnh đó, Jenice còn hồi phục thêm cho nhân vật có lượng phần trăm HP thấp nhất trong phe ta, và nếu thẻ kỹ năng được sử dụng là thẻ 2 sao hay 3 sao, cô nàng sẽ cung cấp thêm một stack Stardiness nữa cho đồng minh này. Có thể thấy, lượng hồi phục từ kỹ năng là vô cùng mạnh mẽ bởi vì được scale theo lượng HP của Jenice, giúp khả năng hồi phục trở nên hiệu quả. Ngoài ra, cơ chế hồi phục có thể bạo kích, khiến cho những chỉ số tỷ lệ bạo kích hay sát thương bạo kích cũng sẽ thể hiện giá trị rất tốt bên cạnh chỉ số HP. Hơn nữa, có thể coi Words of Water như một kỹ năng hồi phục đa mục tiêu trong một số trường hợp nhất định. Do cơ chế đặc trưng hồi lại một lượng khá HP cho mục tiêu phụ, nên điểm mạnh của kỹ năng là có thể hồi phục tối ưu khi đội hình có lượng HP không đều, ví dụ như có 2 trên 4 đồng minh đang thấp máu. Tuy nhiên, điểm yếu của kỹ năng là không thể hồi HP cho cả 3 hay 4 đồng minh cùng một lúc. Thế nên, việc hồi phục lại trở nên khá khó khăn trong những ải đấu có kẻ địch gây sát thương đa mục tiêu, có khả năng làm suy giảm HP cho tất cả đồng minh phe ta. Do vậy, hãy chú ý sắp xếp sử dụng kỹ năng hồi phục cho đội hình một cách hợp lý. Ngoài ra thì cơ chế chọn mục tiêu hồi phục khá là thông minh, khi ưu tiên chọn mục tiêu có lượng phần trăm HP thấp nhất ngoài mục tiêu chính. Tuy nhiên, nếu mục tiêu có lượng HP quá thấp thì có thể được hồi 2 lần, từ đó có thể tối ưu được lượng hồi phục từ kỹ năng này. Vì thế, ta chỉ cần chọn đồng minh có lượng HP thấp nhất để có thể hồi phục thì sẽ luôn cho hiệu quả tốt nhất của kỹ năng này. Bên cạnh đó thì buff Stardiness sẽ giảm 25% sát thương nhận phải cho đồng minh có hiệu ứng này. Cũng như hiệu ứng debuff của Action Tanker, lượng giảm sát thương của Stardiness là rất đáng kể. Tuy nhiên thì hiệu ứng sẽ tính theo cơ chế cộng dồn, sẽ mất ngay một stack mỗi khi nhận sát thương từ kẻ địch. Do vậy, ta cần chú ý sử dụng Words of Water trước những tên boss thi triển đòn đánh mạnh để lượng giảm sát thương từ kỹ năng được tối ưu nhất. Còn về kỹ năng Ultimate, Zora Beast Noel, Jenice buff hiệu ứng cho toàn bộ đồng minh, cung cấp tấm khiên bảo kê dựa trên lượng HP của Jenice cho toàn phe ta trong vòng 2 hiệp. Đồng thời, cô nàng còn bổ sung hiệu ứng Immunity cho toàn bộ đội hình trong vòng 1 hiệp và nhận về 2 cộng dồn Flow cho bản thân. Đầu tiên, về tấm khiên, thì lượng khiên được scale đáng kể theo HP của Jenice, nên có sức chống chịu vô cùng mạnh mẽ. Đồng thời, khác với các kỹ năng thường đơn mục tiêu của Jenice, thì khiên bảo kê từ Ultimate có hiệu quả đa mục tiêu, giúp khuếch đại lượng giảm sát thương cho đội hình. Hơn nữa, với hiệu lực trong vòng 2 hiệp, thì lượng khiên dày sẽ được tận dụng một cách rất tối ưu. Vì vậy, đây là một kỹ năng quan trọng, có thể được sử dụng khi đối diện với những đòn Ultimate mạnh mẽ từ boss để có thể phát huy hiệu quả tối đa. Ngoài ra, bên cạnh lớp khiên bảo kê vững chãi là hiệu ứng Immunity, giúp ngăn chặn hầu hết các hiệu ứng xấu đến từ kẻ địch. Tuy nhiên, hãy nhớ rằng Immunity chỉ ngăn chặn hiệu ứng xấu cho đồng đội sau khi thi triển Ultimate, chứ không thanh tẩy toàn bộ hiệu ứng đã có trên đồng minh. Thế nên, nếu bạn sử dụng cho đồng minh đang bị dính hiệu ứng xấu thì sẽ không có tác dụng. Do vậy, thời điểm thi triển Ultimate là rất quan trọng, ảnh hưởng đến cả việc tối ưu lượng giảm sát thương từ khiên, cũng như hiệu quả kháng hiệu ứng của Immunity.
từ đó dẫn đến một số thay đổi trong vấn đề vận hành của cô nàng. Bên cạnh đó thì Ultimate là nguồn cung cấp cộng dồn flow ổn định và duy nhất của GNC, bên cạnh một nguồn cung cấp khác không ổn định từ Insight 1. Hiệu ứng flow này sẽ giúp cô nàng nhận thêm mochi hoặc là tăng cấp thẻ, tùy thuộc vào hướng thi triển kỹ năng của bạn và sẽ được mở khóa trong các kỹ năng Insight của cô nàng mà mình sẽ phân tích ngay sau đây. Ở Insight 2, khi vào trận đấu, Healing Dance được tăng 10%, có giá trị tốt để gia tăng khả năng hồi phục cho đồng đội. Còn Insight 1 và Insight 3 sẽ cung cấp khả năng tiêu thụ Stack Flow để cho ra những hiệu quả nhất định. Đầu tiên thì ở Insight 1, Yenisei sẽ tiêu hao một cộng dồn Flow khi cô nàng thi triển thẻ debuff cấp 2 hay 3 sao và nhận về một mochi cho bản thân. Ngoài ra, khi bắt đầu trận đấu, Yenisei sẽ nhận 2 cộng dồn Flow. Có thể thấy giá trị của Insight 1 được thể hiện rất tốt khi có thể tăng cường mochi thông qua việc sử dụng thẻ kỹ năng, giúp cho Yenisei trở nên dễ dàng và chủ động lấy được Ultimate, vốn là một kỹ năng đóng vai trò quan trọng trong bảo kê đội hình. Hơn nữa, 2 cộng dồn Flow nhận được từ đầu trận đấu giúp cho cô nàng có thể tận dụng tiêu hao cộng dồn ngay ở thời điểm chưa có Ultimate, cải thiện được vấn đề vận hành một cách hiệu quả. Còn về Insight 3, Yenisei sẽ tiêu hao 1 cộng dồn Flow khi cô nàng sử dụng thẻ kỹ năng dạng hồi phục và nhận hiệu ứng Empower Incantation trong vòng 1 hiệp. Hiệu ứng này sẽ tăng 1 cấp độ cho một thẻ kỹ năng ngẫu nhiên của Yenisei khi bắt đầu hiệp kế tiếp. Có thể nói, hiệu quả tăng cấp độ thẻ kỹ năng đóng vai trò khá quan trọng trong vận hành của cô nàng, tùy thuộc vào hiệu ứng mà nó mang lại. Ví dụ như nếu tăng cấp độ thẻ kỹ năng của Words of Water, Yenisei có thể tận dụng gia tăng lượng hồi phục cho đồng đội và nhận thêm cộng dồn Sturdiness. Còn nếu tăng cấp độ cho thẻ kỹ năng Action Tanker, cô nàng có thể tận dụng tốt hiệu quả giảm sát thương từ thẻ này. Đây là một lợi thế rất lớn bởi Action Tanker chỉ thực sự phát huy hiệu quả khi lên mốc thẻ 2 sao hoặc 3 sao. Do vậy, hiệu ứng tăng cấp độ thẻ thể hiện rất tốt, giúp cho Yenisei có thể dễ dàng lấy được kỹ năng debuff mà không cần phải sử dụng tuning hay là di chuyển và kết hợp thẻ khiến tiêu tốn lượt hành động. Bên cạnh đó, tăng cấp độ thẻ kỹ năng có thể hoạt động như một hiệu ứng gián tiếp gia tăng sát thương cho đội hình, thông qua việc sử dụng tuning để đổi thẻ trong một số trường hợp mà mình sẽ đề cập thêm ở phần sau. Vì thế, Insight 3 không chỉ đóng vai trò quan trọng trong việc tăng cường khả năng bảo kê, mà còn giúp cải thiện vận hành của Yenisei trong chiến đấu. Ngoài ra thì còn có một lưu ý nhỏ, đó là Empower Incantation sẽ không kích hoạt khi Yenisei đã có sẵn hiệu ứng này trên bản thân và sẽ không tiêu hao Stack Flow từ Insight 3, dẫn đến việc nếu bạn hồi phục 2 lần thì sẽ không kích hoạt 2 lần hiệu quả tăng cấp độ thẻ. Hãy chú ý tới điều này. Nói tóm lại thì toàn bộ kỹ năng của Yenisei đều hướng tới việc hồi phục hay giảm sát thương những phải cho đồng đội. Với lượng skill từ kỹ năng khá cao thì cô nàng đã thể hiện giá trị rất tốt ngay từ P0, đóng vai trò bảo kê trong đội hình một cách rất rõ nét. Ngoài ra, bộ kỹ năng hầu như không cung cấp khả năng gia tăng sát thương cho đồng minh. Thế nên, Yenisei có thể đi chung với hầu hết mọi loại đội hình trong trò chơi, với điều kiện cần đến một vị trí hồi phục. Do đó, mình sẽ không bàn đến vấn đề sắp xếp đội hình dành cho cô nàng, mà chúng ta hãy cùng bàn về giá trị sử dụng của Yenisei liên quan tới việc khi nào thì cô nàng nên được đem vào trong chiến đấu. Có thể thấy, Yenisei có khả năng bảo kê mạnh mẽ, thế nên cô nàng là một trong những sự lựa chọn hàng đầu khi bạn tiếp xúc với những ải đấu có kẻ địch gây sát thương lớn mà đội hình của bạn không thể qua nổi do liên tục bị đánh gục. Khi này, bạn sẽ cần một bảo kê cứng cáp hơn và Yenisei là một sự lựa chọn không tồi. Và trường hợp thứ hai là bạn cần một nhân vật có khả năng nâng cấp độ thẻ, từ đó có thể chuyển đổi thành sát thương cho chủ lực thông qua cơ chế tuning hay tận dụng những buff của UTTU với điều kiện kích hoạt là sử dụng thẻ 2 sao hoặc 3 sao, thì ngoài nhân vật Anali, Yenisei cũng sẽ là một sự lựa chọn khả dụng. Ngoài ra, khi sắp xếp đội hình, chúng ta cũng sẽ không cần lưu tâm đến thuộc tính star của cô nàng, bởi vì Yenisei không đóng góp đáng kể lượng sát thương gây ra trong chiến đấu. Hơn nữa, cô nàng cũng có độ cứng cáp nhất định với việc build theo chỉ số HP để tối ưu hóa bộ kỹ năng, nên sẽ không hề e ngại khi gặp những kẻ địch thuộc hệ Plan. Do đó, Yenisei có độ linh hoạt cao trong việc sắp xếp đội hình trong chiến đấu. Vậy, bạn có nên đầu tư cho Yenisei và nên đầu tư trong những trường hợp nào? Đây là câu hỏi được rất nhiều bạn thắc mắc, và theo mình, bạn nên đầu tư trong trường hợp khi bạn chưa có đủ 2 healer trong tài khoản, hoặc khi healer của bạn chưa đủ tốt. Đây là trường hợp hay xảy ra đối với những người chơi mới khi chưa thể tiếp cận được những healer có giá trị vượt trội. Và ở thời điểm này, bạn sẽ cần 2 healer cho 2 đội hình để có thể hỗ trợ việc đi ải limbo. Do vậy, nếu bạn chưa có đủ 2 healer, thì Yenisei sẽ là một sự lựa chọn khả dụng. Còn nếu healer hiện tại của bạn chưa có đủ khả năng bảo kê vững chãi, khiến cho đội hình thường xuyên bị hạ gục bởi kẻ địch, thì bạn có thể thay thế Yenisei cho vị trí đó nếu healer đó không phải là Teferi, Medicine Bucket hay là Ezra ở thời điểm hiện tại. Đó chính là những giá trị mà bạn có thể tận dụng từ khả năng của cô nàng. Và để chúng phát huy hiệu quả một cách tối ưu, hãy cùng mình tìm hiểu về những vấn đề trong vận hành của Yenisei. Có thể thấy, các thẻ kỹ năng của Yenisei tương đối tương minh và đơn giản cho người sử dụng. Do vậy, Yenisei vẫn sẽ phát huy giá trị nhất định ngay cả khi chúng ta không tối ưu vận hành cho cô nàng, mà chủ yếu vấn đề vận hành đến từ mục đích sử dụng hiệu ứng flow.
chia thành hai phương án, đó chính là sử dụng flow cho kỹ năng debuff hoặc là sử dụng flow cho thẻ kỹ năng hồi phục. Ở cách vận hành thứ nhất, ta sẽ hướng đến việc sử dụng flow một lần cho kỹ năng debuff trong mỗi một chu kỳ sử dụng ultimate. Mục đích của cách làm này đó chính là lấy thêm một mochi từ kỹ năng debuff của hiệu ứng từ Insight Mode. Do ultimate sẽ cung cấp 2 cộng dồn flow, nên nếu như bạn không có sẵn thẻ debuff 2 sao thì có thể sử dụng một flow cho thẻ hồi phục để nhận hiệu ứng Empower Incantation. Sau đó, hiệu ứng có thể nâng cấp thẻ debuff để ta có thể tiêu thụ cộng dồn flow còn lại vào kỹ năng này. Vì lẽ đó, ta cần chú ý rằng chỉ sử dụng thẻ hồi phục khi đang có thẻ debuff ở trong bộ bài để có thể chắc chắn tăng cấp độ thẻ này vào hiệp tiếp theo. Còn nếu như bạn không may mắn lấy được thẻ debuff 2 sao từ Empower Incantation thì hiệu ứng nâng cấp từ Tuning sẽ là cứu cánh quan trọng. Mục đích của phương án này chính là lấy thêm một mochi từ Insight Mode, giúp giảm thời lượng nhận được ultimate và gia tăng tần suất thi triển kỹ năng mạnh mẽ này. Do vậy, đây là phương án vận hành hướng tới vai trò bảo kê cứng cáp, có thể áp dụng khi bạn cần đến một tấm lá chắn vững chãi trước những đòn đánh mạnh từ kẻ địch. Còn ở cách vận hành thứ hai, ta sẽ hướng đến việc sử dụng flow cho thẻ kỹ năng hồi phục. Mục đích chính của phương thức này chính là tăng cấp độ cho thẻ bất kỳ, từ đó sử dụng tuning để hoán đổi thẻ bài có cấp độ lớn cho thẻ của chủ lực, dẫn đến gián tiếp gia tăng sát thương cho đội hình. Cách vận hành này có thể sử dụng khi bạn đã đáp ứng đủ yêu cầu bảo kê cho đồng minh, không cần tới quá nhiều hiệu ứng giảm sát thương nữa. Khi đó, việc tận dụng thẻ kỹ năng cấp độ lớn cho chủ lực sẽ mang lại lợi thế lớn hơn. Không chỉ vậy, phương án này vận hành có phần dễ dàng hơn so với phương án trước, do ta không cần quá bận tâm về vấn đề nâng cấp kỹ năng 2 sao cho thẻ debuff nữa. Tuy nhiên, phương án này sẽ cho khả năng bảo kê kém hơn một chút, nhất là khi đối diện với những boss có nhiều đòn tấn sát diện rộng thì việc gia tăng tần suất thi triển ultimate của phương án trước sẽ có lợi hơn. Vì thế, các bạn hãy cân nhắc sử dụng các phương án vận hành để có thể tối ưu Genice trong từng trường hợp cụ thể. Bên cạnh đó, mình sẽ đưa ra một số lưu ý khi sử dụng ultimate của Genice. Đầu tiên, như ta đã biết, giá trị bảo kê của ultimate là vô cùng tốt. Vậy thì ta có nên sử dụng ultimate ngay khi đủ 5 mochi hay không? Câu trả lời là tùy trường hợp. Bởi vì nếu sử dụng ngay thì hiệu quả có thể không tối ưu cho lượt tấn công của kẻ địch. Còn nếu giữ ultimate không sử dụng sẽ dẫn đến bất lợi trong việc sử dụng tuning để đổi bài, khiến ta khó kiểm soát được xác suất cháo bài hơn. Vì thế, ta nên tính toán trước kỹ năng của kẻ địch để có thể tận dụng thời điểm lấy ultimate và sử dụng ngay trong hiệp tiếp theo giúp phát huy hiệu quả tối đa của kỹ năng này. Thứ hai là Genice có khả năng hồi phục mochi rất tốt qua hiệu ứng flow, nên ta có thể hồi lại ngay ultimate chỉ trong vòng một hiệp. Khi này, ta có thể di chuyển và kết hợp thẻ để lấy debuff 2 sao, hoặc là lấy thẻ debuff từ tuning, sau đó sử dụng thêm một thẻ kỹ năng để lấy đủ 5 mochi trong một hiệp nhờ hiệu ứng của Insight Mode. Từ đó, nếu tính toán được nước đi của kẻ địch sẽ gây sát thương lớn trong vòng 2 hiệp nữa, thì Genice có thể phụ trợ hiệu quả khả năng bảo kê cấp bách cho đội hình. Cuối cùng, nếu như bạn không thể lấy được ultimate trước những đòn tất sát của kẻ địch, thì thẻ debuff sẽ phát huy hiệu quả tốt nhất trước những đòn đánh gây sát thương diện rộng. Còn hiệu ứng Sturdiness từ kỹ năng hồi phục sẽ có giá trị trước những đòn tấn công đơn mục tiêu mà bạn biết rõ vị trí được nhắm tới trong đội hình. Kế đến, hãy cùng mình tìm hiểu về việc xây dựng chỉ số cho Genice sao cho hợp lý. Vì bộ kỹ năng được scale chủ yếu theo HP, nên chỉ số HP sẽ đóng vai trò quan trọng nhất để tăng cường khả năng hồi phục và bảo kê qua lớp khiên từ Ultimate. Ngoài ra, do khả năng hồi phục có thể bạo kích, nên tỷ lệ bạo kích và sát thương bạo kích cũng là những chỉ số có thể hướng tới cho cô nàng. Trước tiên, về sidekip dành cho Genice, thì Best in Slot ở thời điểm hiện tại chính là Beyond Wonderland. Sidekip này cho một lượng lớn chỉ số HP và gia tăng thêm phần trăm HP từ dòng phụ, vốn là chỉ số mang lại hiệu quả tốt nhất dành cho cô nàng. Đồng thời, nội tại còn gia tăng từ 7% đến 21% tỷ lệ bạo kích, tương ứng với hai mục thẻ A1 và A5, và 12% tỷ lệ bạo kích cho hồi phục ở tối đa cộng dồn, khiến cho Genice phát huy rất tốt khả năng hồi phục và bảo kê từ bộ kỹ năng của mình. Bên cạnh đó, thì Her Second Life và That Inquisitive Deer sẽ là những sự lựa chọn khả dụng. Her Second Life gia tăng một lượng rất lớn chỉ số HP, đồng thời, nội tại của sidekip giúp hồi lại một lượng khá HP cho đồng minh mỗi khi sử dụng Ultimate, khiến cho Genice ổn định khả năng bảo kê vững chãi cho đội hình. Còn về That Inquisitive Deer cũng cho một lượng lớn HP từ chỉ số và bổ sung thêm 18% healing đàn từ dòng phụ ở level 60. Hơn nữa, nội tại của sidekip còn phụ trợ một lượng khá HP cho đồng minh mỗi khi sử dụng thẻ debuff, giúp gia tăng đáng kể khả năng hồi phục cho cô nàng. Ngoài ra thì trong tương lai, Doors is Coming là một sidekip xuất hiện ở phiên bản 1.8 cũng sẽ là một sự lựa chọn có thể sử dụng dành cho Genice. Còn về các sự lựa chọn sidekip 5 sao thì Laughter and Laughter và Take the Heart Journey đều mang lại giá trị tốt trong việc tiết kiệm tài nguyên mà vẫn đem lại hiệu quả bảo kê cao dành cho Genice. Vì thế, những người mới bắt đầu không có nhiều tài nguyên cho vị trí hỗ trợ mà phải để dành tài nguyên cho carry chính thì đây đều là những sự lựa chọn hết sức hợp lý. Nói tóm lại, các sidekip đều không có sự chênh lệch quá nhiều về hiệu quả bảo kê dành cho Genice. Do vậy, bạn có thể thoải mái lựa chọn sidekip dành cho cô nàng, sao cho tiết kiệm được tài nguyên trong tài khoản nhiều nhất có thể. Các bạn có thể tham khảo về hiệu quả bảo kê của các sidekip ở bảng dưới đây.
Còn về Resonance của Yenisei, do cô nàng hướng tới chỉ số HP và bạo kích là chính, nên các bạn có thể tham khảo phương án sau. Phương án lắp cho khoảng 2000 HP và 24% tỷ lệ bạo kích ở level 10, phụ trợ đáng kể khả năng hồi phục và gia tăng sức mạnh cho khiên của Ultimate. Tuy nhiên, vì Yenisei đóng vai trò hỗ trợ trong đội hình, nên ta không nhất thiết phải đầu tư tài nguyên cho Resonance quá nhiều. Do vậy, chỉ cần ở mốc Resonance level 9, cô nàng đã có thể phát huy giá trị rất tốt, chỉ kém hiệu quả hồi phục so với Resonance level 10 khoảng 10%. Các bạn có thể tham khảo phương án lắp Resonance level 9 như sau. Còn về những mốc portrait của Yenisei, thì ở portrait 1, kỹ năng Action Taker được gia tăng thêm một lượng nhỏ scale sát thương. Nhìn chung, portrait 1 không có giá trị, bởi vì Yenisei không phải là một nhân vật hướng tới việc đóng góp sát thương cho đội hình, do đó mình không đánh giá tốt mốc portrait này. Còn ở portrait 2, Yenisei sẽ nhận thêm một cộng dồn flow khi bắt đầu trận đấu từ Inside 1, tổng cộng là 3 cộng dồn flow mà cô nàng có thể nhận được. Mặc dù có giá trị khá tốt ở giai đoạn đầu trận, nhưng giá trị của hiệu ứng này sẽ suy giảm nhanh chóng chỉ sau một chu kỳ sử dụng Ultimate. Thế nên, việc chỉ nhận thêm một cộng dồn từ portrait 2 không mang lại hiệu quả quá cao cho việc vận hành của cô nàng. Còn về portrait 4, khi bắt đầu trận đấu, Inside 2 sẽ nhận thêm 8% healing đan nữa, và tổng là 18%. Có thể thấy, healing đan là một chỉ số rất quan trọng trong khả năng hồi phục. Vì thế, 8% cộng thêm từ portrait 4 sẽ đem lại hiệu quả hồi HP khá tốt cho kỹ năng Words of Water của Yenisei. Vậy nên, mình đánh giá đây là một mức portrait có giá trị khá ổn. Còn về portrait 3 và portrait 5, Ultimate của cô nàng được gia tăng khả năng chống chịu cho lớp khiên, lần lượt là 30% max HP và 35% max HP cho hai mốc portrait này. Mặc dù nhìn qua lượng gia tăng không quá nhiều, chỉ 5% HP của Yenisei, thế nhưng hiệu quả giảm sát thương được tăng thêm rất đáng kể, nhất là khi hiệu ứng khiên từ Ultimate được buff cho đa mục tiêu. Do vậy, đây là hai mốc portrait đem lại giá trị rất tốt dành cho Yenisei mà các bạn có thể hướng tới. Tuy nhiên thì Yenisei là một nhân vật đã có khả năng bảo kê mạnh mẽ ở P0, thế nên ta không cần quá áp lực việc hướng tới các mốc portrait có giá trị dành cho cô nàng. Các bạn có thể tham khảo về hiệu quả của các mốc portrait ở bảng dưới đây. Tổng kết lại thì Yenisei là một nhân vật hỗ trợ hồi phục vô cùng mạnh mẽ và thân thiện. Mặc dù bộ kỹ năng hầu như không đem lại hiệu quả tăng cường sát thương cho đồng đội, nhưng cô nàng đang thể hiện rất tốt và làm tròn trọng trách bảo kê cho đội hình trong chiến đấu. Vậy nên, đây là một nhân vật mình khuyến nghị đầu tư dành cho người chơi mới, hay cho những ai đang gặp vấn đề thiếu khả năng hồi phục trong những ải limbo, thì Yenisei sẽ là một sự lựa chọn đáng cân nhắc để đội hình của bạn trở nên cứng cáp hơn. Trên đây là những chia sẻ của mình về nhân vật Yenisei. Nếu các bạn cảm thấy hữu ích, đừng quên nhấn like và subscribe để mình có thêm động lực làm video. Chúc các bạn có một buổi sáng, buổi trưa và buổi tối tốt lành. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại!